Xin chào các bé đã đến với kênh đọc truyện MV. Ngày hôm nay cô sẽ mang đến cho các con một câu chuyện cổ tích. Xưa ơi là xưa luôn. Các con có đoán biết câu chuyện đó là gì không nào? Đó là câu chuyện cổ tích mang tên Tấm Cám. Mời các con cùng lắng nghe nhé. Ngày xưa, có hai chị em cùng cha khác mẹ. Chị tên là Tấm, em tên là Cám. Mẹ Tấm mất sớm, sau đó mấy năm cha Tấm cũng qua đời. Tấm ở với dì ghẻ là mẹ Cám. Bà mẹ kế này rất cay nghiệt, bắt Tấm phải làm hết mọi việc nặng nhọc, từ việc nhà đến việc chăn trâu cắt cỏ. Trong khi đó Cám được nuông chiều không phải làm gì cả. Một hôm bà ta cho hai chị em mỗi người một cái giỏ bảo ra đồng xúc tép. Còn hứa hễ đứa nào bắt được đầy giỏ thì thưởng cho một cái yếm đỏ. Ra đồng Tấm chăm chỉ bắt được đầy giỏ, còn Cám thì mãi chơi nên chẳng bắt được gì. Thấy Tấm bắt được một giỏ đầy, Cám bảo chị Tấm ơi, chị Tấm, đầu chị lắm, chị hụp cho sâu, kẻo về mẹ mắng. Tin là thật, Tấm bèn xuống ao, lội ra chỗ sâu tắm rửa. Cám thừa dịp trút hết tép của Tấm vào giỏ của mình, rồi ba chân bốn cẳng về trước. Lúc Tấm bước lên, chỉ còn giỏ không, bèn ngồi xuống, bưng mặt khóc. Nghe tiếng khóc của Tấm, Bụt liền hiện lên hỏi: làm sao con khóc? Tấm kể lể sự tình cho Bụt nghe. Bụt bảo: thôi con hãy nín đi, con thử nhìn vào giỏ xem còn có gì nữa không. Tấm nhìn vào giỏ rồi nói: chỉ còn một con cá bóng. Con đem con cá bóng ấy về, thả xuống giếng mà nuôi. Mỗi bữa đáng ăn 3 bát thì con ăn 2, còn một đem thả xuống cho bóng. Mỗi lần cho ăn, con nhớ gọi như thế này: bóng bóng bang bang, lên ăn cơm vàng, cơm bạc nhà ta, chớ ăn cơm hẩm, cháo hoa nhà người. Không gọi đúng như thế thì nó không lên, còn nhớ lấy. Nói xong Bụt biến mất. Tấm theo lời Bụt thả bóng xuống giếng. Rồi từ hôm ấy trở đi, cứ mỗi bữa ăn Tấm đều để dành cơm, giấu đưa ra cho bóng. Mỗi lần nghe Tấm gọi, bóng lại ngoi lên mặt nước, đớp những hạt cơm của Tấm ném xuống. Người và cá ngày một quen nhau, và bóng ngày càng lớn lên trông thấy. Thấy Tấm sau mỗi bữa ăn thường mang cơm ra giếng, mụ dì ghẻ sinh nghi, bèn bảo Cám đi rình. Cám nấp ở bụi cây bên bờ giếng, nghe Tấm gọi bóng, bèn nhẩm lấy cho thuộc, rồi về kể lại cho mẹ nghe. Tối hôm ấy mụ dì ghẻ lấy giọng ngọt ngào bảo với Tấm: con ơi con, làng đã bắt đầu cắm đồng rồi đấy. Mai con đi chăn trâu, phải chăn đồng xa, chớ chăn đồng nhà làng bắt mất trâu. Tấm vâng lời. Sáng hôm sau đưa trâu đi ăn thật xa. Ở nhà mẹ con Cám mang bát cơm ra giếng cũng gọi bóng lên, y như Tấm gọi. Nghe lời gọi, bóng ngoi lên mặt nước. Mẹ Cám đã trực sẵn, bắt lấy bóng đem về nhà làm thịt. Đến chiều Tấm dắt trâu về. Sau khi ăn xong, Tấm lại mang bát cơm để dành ra giếng. Tấm gọi nhưng chả thấy bóng ngoi lên như mọi khi. Tấm gọi mãi, cuối cùng chỉ thấy cục máu nổi lên mặt nước. Biết là có sự chẳng lành cho bóng, Tấm òa lên khóc. Bụt lại hiện lên hỏi: con làm sao lại khóc? Tấm kể sự tình cho Bụt nghe. Bụt bảo: con bóng của con, người ta đã ăn thịt mất rồi.
Thôi con hãy nín đi, rồi về nhặt xương nó, kiếm 4 cái lọ bỏ vào, đem chôn xuống dưới 4 chân giường con nằm. Tấm trở về theo lời Bụt, đi tìm xương bóng. Nhưng tìm mãi các xó vườn, góc sân mà không thấy bóng đâu cả. Một con gà thấy thế bảo Tấm: cục ta, cho ta nắm thóc, ta bới xương cho. Tấm bóc nắm thóc ném cho gà. Gà chạy vào bếp bới một lúc thì thấy xương ngay. Tấm bèn nhặt lấy bỏ vào lọ và đem chôn dưới chân giường như lời Bụt dặn. Ít lâu sau, nhà vua mở hội trong mấy đêm ngày. Già trẻ, trai gái, các làng đều nô nức đi xem. Trên các nẻo đường, quần áo mở 3, mở 7 dập dìu tuôn về kinh như nước chảy. Hai mẹ con Cám cũng sắm sửa quần áo đẹp để đi trảy hội. Thấy Tấm cũng muốn đi, mụ dì ghẻ nguyết dài. Sau đó mụ lấy một đấu gạo trộn lẫn với một đấu thóc, bảo Tấm: khi nào nhặt riêng gạo và thóc ra, 2 đấu thì mới được đi xem hội đó. Nói đoạn, hai mẹ con quần áo xúng xính lên đường. Tấm tủi thân òa lên khóc. Bụt lại hiện lên hỏi: làm sao con khóc? Tấm chỉ vào cái thúng thưa: vì con bắt phải nhặt thóc ra thóc, gạo ra gạo, rồi mới đi xem hội. Lúc nhặt xong thì hội đã tan rồi, còn gì mà xem. Bụt bảo: con đừng khóc nữa, con mang cái thúng đặt ra giữa sân, để ta xài chim sẻ xuống nhặt giúp. Nhưng ngộ nhỡ chim sẻ ăn mất, thì khi về con vẫn cứ bị đòn. Con cứ bảo chúng nó thế này: rặt rặt xuống nhặt cho tao, ăn mất hạt nào thì tao đánh chết. Thì chúng nó sẽ không ăn của con đâu. Bụt vừa dứt lời, ở trên không có một đàn chim sẻ đáp xuống sân nhặt thóc ra một đằng, gạo ra một nẻo. Chúng nó lăn xăng ríu rít chỉ trong một lát đã làm xong, không suy xuyển một hạt. Nhưng khi chim sẻ bay đi rồi, Tấm lại nức nở khóc. Bụt lại bảo: con làm sao lại khóc? Con rách rưới quá, người ta không cho con vào xem hội. Con hãy đào những cái lọ xương bóng đã chôn ngày trước lên, thì sẽ có đủ thứ cho con trảy hội. Tấm vâng lời, đi đào các lọ lên. Đào lọ thứ nhất, lấy ra được một cái áo mớ 3, một cái áo sống lụa, một cái yếm lụa điều và một cái khăn nhiễu. Đào lọ thứ hai, lấy ra được một đôi hài thêu. Đào lọ thứ 3 thì thấy một con ngựa bé tí, nhưng vừa đặt con ngựa xuống đất, bỗng chốc nó đã hí vang lên và biết thành ngựa thật. Đào đến lọ cuối cùng thì lấy ra được một bộ yên cương xinh xắn. Tấm mừng quá, vội tắm rửa rồi thắng bộ vào, đoạn cưỡi lên ngựa mà đi. Ngựa phóng một chốc đã đến kinh đô, nhưng khi phóng qua một cây cầu đá, Tấm đánh rơi một chiếc hài xuống nước, không cách nào mò lên được. Khi đoàn xa giá chở vua đi qua cầu, con voi ngự bỗng nhiên cắm ngà xuống đất kêu rống lên, không chịu đi. Vua sai quân lính xuống nước thử tìm xem. Họ mò được một chiếc hài thêu rất tinh xảo và xinh đẹp. Vua ngắm chiếc hài hồi lâu, rồi ra lệnh cho rao mời tất cả đám đàn bà con gái xem hội ướm thử. Hễ ai đi vừa chiếc giày thì vua sẽ lấy làm vợ. Đám hội lại càng náo nhiệt, vì các bà, các cô chen nhau đến chỗ thử giày. Cô nào cô ấy lần lượt kéo vào ngôi lầu giữa bãi cỏ rộng để ướm một tí cầu may, nhưng chẳng có một chân nào đi vừa cả. Mẹ con Cám cũng trong số đó.
Khi Cám và dì ghẻ bước ra khỏi lầu thì gặp Tắm. Cám mách mẹ: "Mẹ ơi, ai như chị Tắm cũng đi thử hài đấy." Mụ dì ghẻ biểu môi: "Chuông Khánh còn chẳng ăn ai, nữa là mảnh chỉnh vớt ngoài bờ tre." Nhưng khi Tắm đặt chân vào hài thì vừa như in, nàng mở khăn lấy luôn chiếc thứ hai đi vào. Hai chiếc hài giống nhau như đúc. Bọn lính hầu hò reo vui mừng. Lập tức vua sai đoàn tỳ nữ rước nàng vào cung. Tắm bước lên kiệu trước con mắt ngạc nhiên và hằng học của mẹ con Cám. Tuy sống chung sướng trong hoàng cung, Tắm vẫn không quên ngày giỗ cha. Nàng xin phép vua cha trở về nhà để soạn cổ cúng giúp dì. Mẹ con Cám thấy Tắm sung sướng thì ghen ghét để bụng. Này thấy Tắm về, lòng ghen ghét lại bùng bốc lên. Nghĩ ra được một mưu, mụ dì ghẻ bảo Tắm: "Trước đây con quen trèo câu, con hãy trèo lên xé lấy một buồng câu để cúng cha." Tắm vâng lời, trèo lên cây câu. Lúc lên đến sát buồng thì ở dưới này mụ dì ghẻ cầm dao đẳng gốc. Thấy cây rung chuyển, Tắm hỏi: Dì làm gì dưới gốc thế?" "Gốc câu lắm kiến, dì đuổi kiến cho nó khỏi lên đốt con." Nhưng Tắm chưa kịp xé câu thì cây câu đã đổ. Tắm ngã lộn cổ xuống ao chết. Mụ dì ghẻ vội vàng lột áo quần của Tắm cho con mình mặc vào cung, nói dối với vua rằng Tắm không may bị rơi xuống ao chết đuối, nay đưa em vào để thế trị. Vua nghe nói trong bụng không vui, nhưng không biết phải làm thế nào cả. Lại nói chuyện Tắm chết, hóa thành chim vàng anh. Chim bay một mạch về kinh đến vườn ngự. Thấy Cám đang giặt áo cho vua ở giếng, vàng anh dừng lại trên cành cây bảo nó: "Phơi áo chồng tao, phơi lao phơi xào, chớ phơi bờ rào, rách áo chồng tao." Rồi chim vàng anh bay thẳng vào cung, rồi đậu ở cửa sổ, hót lên rất vui tai. Vua đi đâu chim bay đến đó. Vua đang nhớ Tắm khôn nguôi, thấy chim quyến luyến theo mình, vua bảo: vàng anh, có phải vợ anh chui vào tay áo?" Chim vàng anh bay lại, đậu vào tay vua rồi rút vào tay áo. Vua yêu quý vàng anh quên cả ăn ngủ. Vua sai làm một cái lồng bằng vàng cho chim ở. Từ đó ngày đêm vua chỉ mải mê với chim, không tưởng đến Cám. Cám vội về mách mẹ. Mẹ nó bảo cứ bắt chim làm thịt ăn, rồi kiếm điều nói dối vua. Trở lại cung vua, nhân lúc vua đi vắng, Cám bắt chim làm thịt nấu ăn rồi vứt lông chim ở ngoài vườn. Lông chim vàng anh chôn ở vườn, hóa ra 2 cây xoan đào. Khi vua đi chơi vườn ngự, cành lá của chúng xà xuống che kín thành bóng như 2 cái lọng. Vua thấy cây đẹp, rợp bóng, sai lính hầu mắc vọng vào 2 cây rồi nằm chơi hóng mát. Khi vua đi khỏi thì cành cây lại vươn thẳng trở lại. Từ đó không ngày nào vua không ra nằm hóng mát ở 2 cây xoan đào. Cám biết chuyện ấy lại về nhà mách mẹ. Mẹ nó bảo cứ sai thợ chặt cây làm khung cưỡi, rồi kiếm điều nói dối vua. Về đến cung, nhân một hôm gió bão, Cám sai thợ chặt cây xoan đào lấy gỗ đóng khung cưỡi. Thấy cây bị chặt, vua hỏi thì Cám đáp: cây bị đổ vì bão, thiếp sai thợ chặt làm khung cưỡi để dệt áo cho bệ hạ. Nhưng khi khung cưỡi đóng xong, Cám ngồi vào dệt, lúc nào cũng nghe thấy tiếng khung cưỡi sủa mình: có ca có két, lấy tranh chồng chị khoét mắt ra. Thấy vậy Cám sợ hãi, vội về nhà mách mẹ. Mẹ nó bảo
đốt quách khung cửa, rồi đem tro đi đổ cho rõ xa, để được yên tâm. Về đến cung, Cám làm như lời mẹ nói. Nó đem tro đã đốt, đi đổ ở lề đường cách xa hoàng cung. Đống tro trên đường lại mọc lên một cây thị cao lớn, cành lá xum xuê. Đến mùa có quả, cây thị chỉ đậu được có một quả, nhưng mùi thơm ngát tỏa ra khắp nơi. Một bà lão hàng nước gần đó có một hôm đi qua dưới gốc, ngửi thấy mùi thơm, ngẩng đầu nhìn lên thấy quả thị trên cành cao, bèn giơ bị ra nói lẩm bẩm: "Thị ơi thị à, rụng vào bị bà để bà ngửi, chứ bà không ăn." Bà lão vừa nói dứt lời thì quả thị rụng ngay xuống đúng vào bị. Bà lão nâng niu đem về nhà cất trong buồng, thỉnh thoảng lại vào ngắm nghía và ngửi mùi thơm. Ngày nào bà lão cũng đi chợ vặt. Từ trong quả thị chui ra một cô gái thân hình bé nhỏ như ngón tay, nhưng chỉ trong chớp mắt đã biến thành Tấm. Tấm vừa bước ra đã cầm lấy chổi quét dọn nhà cửa sạch sẽ, rồi đi vo gạo, thổi cơm, hái rau ở vườn nấu canh giúp bà hàng nước. Đoạn Tấm lại thu hình bé nhỏ như cũ, rồi chui vào quả thị. Lần nào đi chợ về, bà lão cũng thấy nhà cửa ngăn nắp, cơm ngon, canh ngọt sẵn sàng, thì lấy làm lạ. Một hôm bà hàng nước giả vờ đi chợ, đến nửa đường lại lén trở về, rình ở bụi cây sau nhà. Trong khi đó, Tấm từ quả thị chui ra, rồi cũng làm việc như mọi lần. Bà lão rón rén lại nhìn vào khe cửa. Khi thấy cô gái xinh đẹp thì bà mừng lắm, bất thình lình xô cửa vào ôm choàng lấy Tấm, đoạn xé vụn vỏ thị. Từ đó Tấm ở với bà hàng nước, hai người thương nhau như hai mẹ con. Hàng ngày Tấm giúp bà lão các việc thổi cơm, nấu nước, gói bánh, tên trầu để cho bà bán hàng. Một hôm vua đi chơi ra khỏi hoàng cung, thấy có quán nước bên đường sạch sẽ, bèn ghé vào. Bà lão mang trầu nước dâng lên vua, thấy trầu tên Cánh Phượng. Vua sực nhớ tới trầu vợ mình tên ngày trước cũng y như vậy, liền hỏi: "Trầu này ai tên?" "Trầu này con gái lão tên." Bà lão đáp: "Con gái của bà đâu? Gọi ra đây cho ta xem mặt." Bà lão gọi Tấm ra. Tấm vừa xuất hiện, vua nhận ra ngay vợ mình ngày trước, có phần trẻ đẹp hơn xưa. Vua mừng quá, bảo bà lão hàng nước kể lại sự tình, rồi truyền cho quân hầu đưa kiệu rước Tấm về cung. Cám thấy Tấm trở về và được vua yêu thương như xưa thì không khỏi ghen tị. Một hôm Cám hỏi chị: "Chị Tấm ơi, chị Tấm, chị làm thế nào mà đẹp thế?" Tấm không đáp, chỉ hỏi lại: "Có muốn được đẹp không, để chị giúp?" Cám bằng lòng ngay. Tấm sai quân hầu đào một cái hố sâu và đun một nồi nước sôi. Tấm bảo Cám xuống hố, rồi sai quân hầu dội nước sôi vào hố. Cám chết. Tấm sai đem xác làm mắm, bỏ vào chỉnh, gửi cho mụ dì ghẻ, nói là quà của con gái mụ gửi biếu. Mẹ Cám tưởng thật, lấy mắm ra ăn, bữa nào cũng nức nở khen ngon. Một con quạ ở đâu bay đến đậu trên nóc nhà, kêu rằng: "Ngon ngỏn ngon ngon, mẹ ăn thịt con, có còn xin miếng." Mẹ Cám giận lắm, chửi mắng ầm ĩ rồi vác xào đuổi quạ. Nhưng đến ngày ăn gần hết, dòm vào chỉnh, mụ thấy đầu lâu của con thì kinh hoàng, lăn đùng ra chết. Câu chuyện đến đây là hết rồi. Cảm ơn các con đã lắng nghe nhé.